Đang sốt cây cổ đấy mà cây này dễ dễ. Cái này là bao nhiêu rồi nghệ nhân nhỉ? 85 triệu anh em nhé. Xanh lá móng. Cây này có một thời gian được quay lúc bật lá rồi. Kinh quá nhỉ, hết đa lại có đa. Đây, anh Hải ra là anh lại bê đây. Nghề Cường đang liên hoan em mới, hình như có chữ nho ở kia sao nhỉ? Chữ vàng cái này, không biết là viết chữ gì. Đâu? Đấy, viên đá này. Khắc chữ khắc tên mình lên đá. Ừ. Khả năng bài thơ của Đỗ Phủ sao? Vừa chém một con để bắn. Con gì? Chanh. Để đâu rồi? Hắn mang về đâu? À, đây. Có to không hả người nhân? Trọng 40-60 lọt lòng. Đáng làng à? Đáng chụp làng. Anh để phương nào? 90%. Bao nhiêu tiền đấy? Nặng à? Tức ngực. Tức ngực. Cũng chỉ đôi trăm chứ mấy. Không đến. Không đến. Không đến. À. Được đấy. À. Chưa lên sóng nhỉ? Chưa, con đấy chưa. À, kinh đấy. À. 90%. Xoay nốt tiền để cả. Cao bao nhiêu? Con đấy chắc cao nó chỉ 35 thôi. Thế được. À. Gì nhỉ? Lúc nào gửi ảnh em xem phát nhỉ? Hả? Để ngó phát. Xem là có hợp nhãn không? Con này người thích. Nghe xúc động đấy nhỉ? Nó có bán đâu. Mua được đúng lúc nó kéo cây đi chơi nó mang đi. Được đấy nhỉ? Đè ra được. À, hôm lấy ở trên đấy à? Trên hội TTC ấy gì? Bách con khôi đẹp nhất sơn luôn. Bách xong cái cây của ấy à? Cây của con ông con rể ông Cường à? Phải không? Không, con là của anh Thật Phùng. Đây đây có bao giờ bán cây đâu. Rồi. Nhưng mà mang đi là thì mình. Có phải cây hôm anh em mình vào ngó không nhỉ? Không, con này ăn giấu ở bên nhà em trai nhà. 15 năm rồi mà. Chưa phạm mấy bàn chọc hỏi có bán đâu. À? Cái này bao tiền nha người nhân? 25 triệu. 25 à? Đéo anh chú mua được. Tiếp tục cái này 25 củ. Nghệ nhân đang nhặt. Thế bây giờ cửa ra là bao nhiêu? Con đấy thì giờ xác định là hẳn hoi thì bán, còn không thì hẳn hoi. Biết bao nhiêu hẳn hoi. con đấy đọc kiểu giống ngực. Đây nó bằng cái này này. Ui, to thế cả. Con đấy to đấy nhỉ? Nó phải bằng con này. To đấy nhỉ? Thế thì to đấy. Đây này có ảnh chụp tối bị chụp trộn. Đó, em vừa xem mấy cái ảnh rồi. Đêm hôm trước này chụp có ảnh tay béo đứng ở cạnh như này. Đấy, vừa xem cái ảnh nữa. Đây này, có ảnh tay béo rồi này. Ừ. Nó to gần một người tay béo ấy. Kinh á. Được à? Hôm nay đấm mới lên tiền. Con này con dâu phải hắn nuôi nó bị dại ra. Giờ đột lại là 5 là lại nó lại ngồi ngay. Được đấy nha. TTC à? TTC. Bác con đẹp nhất, phôi đẹp nhất sới. Lá móng à? Đang sốt cây cổ đấy mà cây này dễ. Cái này là bao nhiêu rồi nghệ nhân nhỉ? 85 triệu anh em nhé. Xanh lá móng.
Cây này có một thời gian được quay lúc bật lá rồi. Giá độ trên này cũng được cơ. Chưa đâu lưu. Được một tiếng sau rồi đúng không giá? Nhân mẹ đi, cậu nhân đi. 85 củ. Đây, đang sốt xanh cổ đấy anh em, không vào cái mã này thì vào. Bây giờ cửa ra là bao nhiêu nghệ nhân? Con ấy để biết đường mà lo liệu sự. Mấy hôm nữa mất thì không được tác nghiệp. Như là như nào? Rộp mạng 15 củ. 15 à? Ừ, thế để biết. Đó. Còn người ngoài thì 2 lít. Anh em nhé. Đấy. Đang nói chuyện cái cây cưng mới săn được chứ không phải cái này. Là vừa múc xong đã được cộng nhiều rồi, nhưng mà chưa có ý giao lưu vì chưa thấy được giá. DC dầm lá lắm, cây này tốt thật. May quá hôm trước bận nên không sang xem được. Chú nhìn nữa thì không nhìn. Mà chú lên thì chắc là hôm nay nếu mà lên thì chắc là chú lại đè cả. Nhưng mà lúc ấy chắc gì đã dám đè. Đè. Khẳng định đồ đấy là đè. Đè. Đây. Lúc này cũng vì anh basic. xong là rất nhiều đối thủ. Cứ đòi bảo lấy không bao tiền. Basic. Mình dọn đường cho rồi, bây giờ chỉ có anh em chỉ có cái xin cộng thôi. Lưới cộng ngay thì nó khó nhá. Hạnh à? Hạnh. Đang tương đối có hoa, nhiều hoa. Con này không nào hết hoa. Ừ. 2 thân hạnh lúa. Cái này là bao nhiêu tiền này nghệ nhân nhỉ? Ok, 20, 20 triệu nha anh em. Cái hoa hạnh, hạnh phúc. Đây cái bông này đang nở đây. Nụ đây. Vẫn tiếp tục nụ. Ừ. Hay là có bông nở. Ừ, thế hay nhỉ. Đây nụ đây. Hai bông kia. Nó liên tục nhỉ. Đây nữa. Nhiều lắm. Không nào hết. Già nua khắc khổ nha. Cái này nó nổi tiếng ở trên diễn đàn cây cảnh Việt Nam cách đây khoảng 15 năm rồi. Dưa đẹp lắm. Đây ở bảo tàng mà cây chụp ảnh nhiều lắm. Vì nó rực rỡ hoa. Hoa rất đẹp. Tên hay, hoa đẹp này. Nụ này, cái chùm một riêng cái chùm này đã hiện tại đang thấy ở 4-5 bông rồi. 4 bông. Này, toàn 4 bông rồi. Cây nó già. Quay cái mặt bông rồi. Đây là cái này mà nó nở to bằng cái bát. Đấy anh em.
Thân lũa nhưng mà cây rất khỏe. Được đấy. Được. Em này đẹp này mà chưa lên đường nhỉ. Để chơi thôi. Chính là em này để sang bên ý thì chơi được cái chứ. Mang vào sân 2 cây nó mất 2 cây. Ồ. Cây nào nhỉ? Cây đa này, một cây phôi. Thế còn cây chuột hôm nọ là bán cho ai nhỉ? Cây chuột đã bán đâu? À chưa bán à? Tưởng bán rồi. Cao này là bán này, đang chờ trồng đá. À. Chính là con ấy đi chơi được cái gì? Vinh đây là Long một Vinh đang mời con này. À. Với ba là không bán rồi. Đang được cái đa này như cũ vừa rồi mà lên 3 nó nhiều. Đa khổ. Nên người ta cũng giảm đa nhiều. Căng nhẹ. Căng thì căng cái tiền nào có đấy. Nhiều cái đa này rất nhiều lắm. Nhập này lại xuất rồi. Kiểu này nhập này lại xuất rồi. Dưới hình như là 12 triệu ấy. Quên mất khoảng đấy. Quay cũng 2-3 lần rồi. Mất cây rồi. Kinh đấy nhỉ. À tức là thắng lại tiếc à? Thắng lại tiếc hay sao mà nói to thế? Con đấy kinh ấy nhỉ, nhiều thịt đấy nhỉ. Lại mất lượt à? Thắng mất lượt à? Mạnh dạn lên thế nào. Ok cả nhà sang bên này xem nào.